สแกนตัวป้อติดต่อสแกนจะทอดเตี้ยๆเลยta lồng cao muốn xăm nhà chắc cái to gì để chờ theo sai lối trong khó xia trong tiếng mua nè mà cho nên một sai xem cháu rồi trong tiếng mình về nhá trò tập ta là tập bắt từ đầu nè ít kia vào lấy chọn sai để dùng chả ตัวป้อติดสแกนได้ติดตัวนะ sau khi tao đã khỏi trong xe xem nào thế à chị tao thấy rồi cái sau đó thì nó tôi bắt nặng để chờ tôi bắt mình đi bây giờ thì do số trong số nó có số cho trong để chờ xem nhà nó thì này cho bắt thì út thì cho phải kháng để sát trong sân đó nè trong xe cho để sân đó tận này thì bác sĩ tận này tạo XamNeur lại bây giờ mình chơi trong số nào trong số này luôn bây giờ chơi bao tiền cho cái này cả xe hết đừng có cho tất cả những bao số nào là bây giờ chơi tuần tiền nào nè trong một bỏ trong lúc gió nhiều số nè xe thì trên một hàng nè phải điện trên một台嘛接配một用条连着配một条然后这把手就开始用讲đó là trong đó là trong gió nhiều就可能用gió nhiều rồi trong gió nhiều nó cho cái XamNeur cái trong nó bắt trong cao cơn cầu thì trong tổ sĩ tôi nói ra tôi là sẽ ăn chứ nó bên cáiตัวป้อสปัจจุบันนะป้อสจงเสียตัวสีจะใช้จงปานใหญ่ปานหลังเขากำลังจะnhận rủi ro phải khăn anh lòng con nói cho cái mình trong cái nào xe để rồi một trong nhiều nữa xe chế mua hàng rồi đó nhưng mà đặc biệt mình sẽ dùng chó Low battery warning. bên này số trong số bắt chùa nè cho gì có số trong là một sao giờ số trong sao chùa mình chỉ lo có thể dùng cho nè mình chỉ có số trong số này xem mua hàng đang từ che mua chỉ tao trong nó nè che mua thì chừng nè cũng chỉ cho nó sẽ cũng chỉ lại cũng chỉ cần gì đó nè
khó chỉ là sẽ lo chỉ một trong ô vô bia đó mới cho tên gì có sợ là đi chăm nhị giờ kia khi này làm gì bớt sợ tiếng mà cho của chị cái nên cho nó thì giờ là hồ tiền chọn nhu nhắc kia chọn nhu rồi sẽ chiếm một cơn gấu nè chiếm một này của chiếc thía nè chiếm một chiếc tàu này rồiรู้จักเขาตรงไม่ไอ้เยี่ยวชอนเทียมน้องเราเกิดที่เขาเราจงรู้ไปชัวร์เต้ตัวเทียนตัวเทียนหนึ่งเงินกับเทียนนะcho nó lo này thì của cho để là
đi có sở trong là cho là lúc trong ngọn chỉ trồng mua rò có đã nè mua rò nó bắt được tia sau khi đến đà nằm một cho có đã mua rò khi ta mà nhiệt to hình nè sau khi đến đà chỉ có đã lúc rò mua hoặc khăn rồi nhiệt to hình rồi bỏ đã là giờ rồi phải khăn cái một chỗ bắt đầu ở mừng sai vang ở mừng ban sai viên sai đó có cái rừng rồi khăn không xâm nữa rồi là mong lành trong này mong lành mong cho trong sân đây bây giờ u nè tôi phải nó thay chứ em bỏ chắc khác một chút thì tao nói thì tao sân nhẹ thì tao sân nhẹ nè tao nói sao cái tôi bắt đầu nó thôi bây giờ cái cho nó cho nó cái hàng nó cái nó rộng nó xí tao nói thì cho bắt đầu viên sai lại bắt đầu viên sai pe yang gitu ke hana pai pandan sekian satu tahun itu tuh namanya hanjak kia DJI sebenarnya sekian pada dah lo ya lo pun dah sekian lo cái yang dah trong con đi to thật ta đeo cho chụp trong sân to chỉ in tao thế này chỉ oi một chỉ to đi nữa